Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Dịp cuối năm hoặc đầu năm mình thường cúng ông bà tổ tiên, thì hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh bò rất là dễ làm, không cần bột nổi, men nở hay là đợi bột ủ gì hết. Mình làm liền và có liền luôn, và bánh bảo quản được lâu nữa, thơm nè, xốp, ăn liền rất là ngon. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò bông hoàng kim này với Diễm nha. Để làm bánh này thì để cho cái bánh nó đẹp nhất thì Diễm thấy mình dùng khuôn hình vuông. Cái khuôn này Diễm dùng nó có kích thước là 12 x 12 cm, là cái khuôn để mình gói bánh chưng đó. Và mình chỉ cần cái khuôn để định hình thôi, không cần có cái đáy nha. Tại bên dưới mình sẽ lót một cái tờ giấy nướng bánh, hoặc là theo như công thức của anh Hùng chia sẻ thì mình sẽ dùng vải để mình lót bên trong. Nhưng mà Diễm thấy mình lót cái nướng bánh thì nó tiện hơn. Cái giấy nướng bánh này mình cắt cho vừa với cái khuôn, nó to hơn chút ha. Và bây giờ mình sẽ xếp lại, rồi mình dùng kéo đó, mình cắt thành những cái không phải lỗ, nhưng mà mình cắt để cho có thể hơi nước nó tỏ đều lên chút. Đó, cắt như vậy thôi, không cần cắt lỗ, tại vì cắt lỗ thì bột nó sẽ bị chảy ra ngoài đó. Và khi hấp thì mình dùng cái sửng tre hoặc sửng nhôm cũng được, mình lót cái tờ giấy bên dưới như vậy. Nhưng mà Diễm thấy nếu mà mình dùng cái sửng nhôm nó sẽ bị động hơi nước nhiều, vì vậy sửng nhôm mình nên dùng khăn hơn là giấy nến nướng bánh nha. Rồi mình cắt thêm giấy mình lót bên trong như vậy, để khi mà bánh chín mình lấy ra được dễ dàng. Còn nếu mà mình dùng khăn thì mình sẽ để trọn cái khăn trong cái khuôn luôn. Rồi để sang một bên, bây giờ mình sẽ đi pha bột bánh nha. Để tạo mùi thơm thoang thoảng và làm cho bánh đẹp hơn nữa thì ở đây Diễm có quế hoa. Quế hoa thì mình có thể mua trên net hoặc là mình mua ở trong chợ Việt, chợ hoa đều có. Mình lấy ra đây là một muỗng canh, cái này rất là nhẹ, Diễm cân thì 1 gram mà. Cho quế hoa vào trong một cái ly chịu nhiệt. Rồi bây giờ mình cho vào 100 ml nước sôi hoặc là nước thiệt nóng ha, để mình làm cái trà quế hoa này. Mình cho vào bánh nó sẽ thơm lắm. Mình để đây mình ủ 3 phút thôi nha, đừng có ủ lâu. Sau 3 phút thì Diễm sẽ lấy cái trà quế hoa này, mình bỏ cái phần xác đi. Cái trà quế hoa này nó thơm thoang thoảng, và khi nếm thì nó có cái vị đắng nhẹ. Vì vậy mình nên làm đúng lượng ha, làm nhiều quá thì làm cho cái bánh nó bị đắng. Bột cho công thức bánh bò này thì mình cần 180 g bột gạo. Diễm dùng bột gạo hiệu này. Diễm thấy bột gạo nó sẽ ảnh hưởng tới chất lượng của bánh nha. Bột gạo càng ngon trắng thì cái bánh nó sẽ càng đẹp. Bột gạo này mình cho vào trong một cái thau to chút ha. Và mình cần thêm một cái loại bột thứ hai, đó chính là bột nếp. Bột nếp thì mình cần 50 g. Bột nếp Diễm cũng dùng hiệu của Thái Lan luôn. Bột nếp sẽ giúp cho cái bánh nó có cái độ dẻo và nó dai hơn. Mình cho bột nếp vào chung với lại bột gạo. Để tạo độ ngọt thì mình có thêm 60 g đường bột. Lưu ý là mình nên dùng đường bột hoặc là đường cát xay thật là nhuyễn, như vậy để cho đường nó dễ tan trong cái hỗn hợp bột đó. Mình cũng cho đường bột này vào chung với lại bột nếp và bột gạo luôn. Rồi mình dùng phối lòng mình khuấy cho 3 cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị phần chất lỏng. Chất lỏng cho món bánh bò bông này thì mình cần 50 g sữa tươi hay là 50 ml. Mình cũng có thể thay bằng nước cốt dừa, nhưng mà nước cốt dừa thì mình sẽ không để bánh được lâu nha, nhất là mình cúng trong 3 ngày Tết đó. Và mình lấy cái trà quế hoa đó, mình cho vào 50 g hay là 50 ml. Và Diễm lưu ý là cái tổng cộng lượng chất lỏng này nó là 100 ml. Nhưng mà lúc cho vào bột thì mình sẽ cho từ từ nha. Tại vì tùy cái bột nó hút ẩm nhiều hay ít đó. Cái bột này khi mà mình trộn xong thì nó phải ẩm nhưng mà nó tơi, chứ nó không có được tạo thành một khối hoặc là nó vón cục lại. Diễm cứ cho khoảng 25 cho tới 30 ml chất lỏng đó, rồi mình dùng tay này mình trộn và mình bóp cho chất lỏng này nó thấm đều vào trong bột. Theo công thức thì mình có thêm 5 g mỡ động vật, nhưng mà Diễm không có thì Diễm bỏ qua, hoặc là mình có thể thay bằng 5 g dầu ăn cũng được. Đó, khi mà mình bóp mình thấy nó đều thì mình tiếp tục mình cho thêm cái hỗn hợp sữa và trà quế hoa vào. Và Diễm làm thử công thức này 3 lần thì Diễm thấy cái lượng chất lỏng nó khoảng từ 80 cho tới 90 ml là vừa nhất cho cái bột mà Diễm dùng ha.
Lưu ý là nếu mà mình trộn cái bột mà nó vón cục hoặc là nó đặc quá đó thì khi mà mình hấp xong cái bánh nó không có còn xốp nữa. Đó, bột mà sau khi mà Diễm cho ở đây tổng cộng là 85ml chất lỏng nè. Mình thấy nó ẩm nha, nó hơi vón cục nhẹ nhưng mà khi mà mình bóp thì mình sẽ thấy tơi ra. Và mình nên dùng hai tay đó, đeo bao tay á, mình cầm bột lên mình bóp và giống như là mình chà sát chút cho nó tơi và nó đều. Tất cả những cái bột khô nó sẽ thấm đều cái chất lỏng, như vậy thì cái bánh nó mới ngon. Đó, mình cho vô lòng bàn tay mình và mình chà như vậy. Và khi mà mình chà đều xong rồi á, mình có thể nắm thử bột nha. Để Diễm nắm thử cho mình xem. Mình nắm á, mình thấy bột nó sẽ kết dính như vậy. Nhưng mà dùng tay á, mình ấn nhẹ một cái là nó tơi ra. Chứ mà ví dụ như mình bóp xong nó dính luôn, như vậy là không được ha. Và để cho bột nó tơi hơn nữa thì mình dùng một cái rây á, rồi mình cho bột và mình rây lại. Như vậy để tạo cái độ xốp tự nhiên cho bánh mà mình không cần phải dùng bột nổi đó, hay là chất tạo độ nở. Đó, mình cho vào rây á, thì mình cứ xoay đều như vậy. Cái bột này á, thì Diễm thấy nó vừa ẩm như vậy, mình ăn cái bánh nó sẽ có độ dai nhẹ, nó ngon hơn là mình làm cái bột khô quá. Lúc mà mình xoay mình thấy bột nó sẽ vón cục nhưng mà không có sao hết. Mình cứ dùng tay đó, mình ép nhẹ lên trên cái rây á, thì bột nó sẽ rây đều. Sau khi rây bột xong á, thì mình sẽ được một cái hỗn hợp bột á, vừa ẩm nhưng mà rất là tơi. Để Diễm múc lên cho mình xem thử nha. Mình lưu ý là bột rây xong mình múc nhẹ nhàng chứ mình không có ép hoặc là mình nén lại nha. Như vậy bột nó sẽ bị dính chặt lại với dao. Đó. Rồi bây giờ mình cho vào trong khuôn mình đã chuẩn bị sẵn luôn. Đầu tiên á, mình múc mình để vào trong những cái góc như vậy. Mình cứ chia đều ra ha. Như vậy thì khi mà cái bánh hấp chín á, bột nó cũng sẽ đều. Lưu ý là mình cứ múc nhẹ nhàng như vậy, mình không có đè hoặc là mình nén nha. Rồi mình dùng cái cây quét bột và con dao bản to đó, mình sẽ trải bột ra cho nó đều. Lưu ý nhẹ nhàng và mình trải làm sao cho cái mặt nó phẳng như vậy. Và lúc này á, mình có thể chia giống như là mình cắt bánh ra luôn. Diễm á, thì Diễm thích để nguyên cho cái bánh nha, nhìn mình hấp mình nó đẹp hơn. Rồi khi mà mình hấp xong á, thì mình sẽ chia bánh. Mình sẽ lấy một ít quế hoa đó, mình rải đều lên trên mặt bánh nha. Bắt sẵn một cái nồi nước sôi. Khi mà nước sôi rồi á, thì mình sẽ cho lên mình hấp. Mình hấp bánh bò này ở lửa trung bình trong khoảng thời gian là 30 phút. Tùy vào cái sửng và cái khuôn nó chịu nhiệt như thế nào thì sau 30 phút á, mình nên kiểm tra nha. Bánh chín đó là mình thấy nó sẽ tạo thành một khối và nó kết dính với nhau. Đó, cái này Diễm hấp chính xác là 30 phút luôn đó. Và bánh này á, nếu mà mình muốn ăn ngon á, thì Diễm thấy là mình nên ăn nóng. Còn nếu mà để chưng cúng á, thì mình cứ để nguội chút rồi mình mang ra mình cắt thì sẽ dễ dàng hơn. Khi mang ra thì mình cầm luôn cái tờ giấy như vậy, chứ không ấy là cái bánh nó sẽ rơi ra nha. Rồi nhẹ nhàng mình lấy cái khuôn ra. Nếu mà mình ăn chay á, mình không có dùng sữa đó thì mình có thể thay hoàn toàn bằng cái trà quế hoa hoặc là nước ha. Trà quế hoa nhiều quá nếu mà mình làm đậm thì cái bánh nó dễ có vị đắng. Cái bánh này á, thì mình sẽ chia ra được làm 9 phần bằng nhau. Khi cắt bánh á, thì mình nên dùng cái dao cái bản nhỏ thôi và là dao răng cưa đó. Như vậy thì Diễm thấy cắt bánh ra dễ dàng, nó không có bị dính. Công thức bánh này á, thì mình có thể thay sữa bằng nước cốt dừa và mình cho thêm đậu đã nấu chín vào bên trong á, nhìn vừa đẹp và khi ăn á, có đậu bùi bùi cũng ngon lắm luôn. Mình có thể ăn bánh không như vậy hoặc là để cho hấp dẫn hơn và đẹp hơn nữa thì mình cho thêm cái mật quế hoa lên trên. Cái làm mật quế hoa thì rất là đơn giản ha. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp nè, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh đường. Mình có thể dùng đường trắng hoặc là đường vàng đều được. Rồi mình cho thêm 1 muỗng canh nước. Rồi mình nấu cho cái đường này tan và cái nước nó sôi. Tùy mình thích cái độ sệt của cái mật quế hoa này đó thì Diễm thấy á, mình chỉ cần để cho cái đường này nó tan là được rồi. Mình để lửa trung bình nha. Khi mà đường nó tan hết á, thì cái hỗn hợp này nó cũng sẽ hơi sệt. Thì lúc này mình mới lấy 1/2 muỗng cà phê cái quế hoa đó mình cho vào, mình lắc đều. Vậy là mình đã xong cái mật quế hoa rồi. Nếu mà làm xong cái mật quế hoa này mình thấy nó hơi đặc, mình có thể cho thêm nước rồi mình bắt lên bếp mình nấu lại thôi, rất là dễ. Khi ăn á, thì mình trang trí lên như vậy, hoặc là khi cúng cũng vậy.
Còn nếu mà mình không muốn làm cái mật quế hoa này á, thì mình có thể dùng mật ong ha. Diễm thấy mật ong cũng ngon luôn. Mình cho mật ong lên trên rồi mình rắc thêm tí xíu cái quế hoa khô. Vậy là mình đã làm xong bánh này rồi. Bánh ăn á, thì Diễm thấy nó xốp mềm và có cảm giác giống như là bánh in vậy đó. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm thành công món bánh bò bông hoàng kim. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.